Con sẽ ăn đồ ăn mẹ nấu. Có đòi ăn cơm với nước tương không nữa không? Được không? Giờ con đói bụng chưa? Con đói bụng rồi. Mình nhịn thêm tí nữa đi, chứ giờ ăn sớm quá đúng không? Con không có nhịn đâu mà. Con có ăn mà. Không ăn liền bây giờ nè. Sao mày cho ăn cơm mấy cái rau này có ăn không? Mày cho ăn cơm mấy cái thịt này có ăn không? Rồi muốn ăn thì đi xuống vô đấy rồi. Có ăn hành phi không? Ba lấy hành phi. Ba lấy hành phi cho nha.